Vừa mới chốt xong với Trương quản lý về hợp đồng tài trợ danh xưng 2 năm của tiếng chuông điện thoại bên hông đột nhiên vang lên. Không ngờ lại là lời mời tài trợ từ thời Trang Nhã Linh. Sau một hồi trao đổi, tôi đã chốt được tài trợ trang phục. Tính toán mức hoa hồng hậu hĩnh khiến lòng tôi khấp khởi vui mừng. Cuộc họp định kỳ sáng thứ hai. Lý Minh Kiện, người giành được quyền tài trợ danh xưng, vẻ ngạo mạn hiện rõ trên khuôn mặt. Anh ta còn cố tình muốn quy kèo mà tôi thì chẳng hề hay biết chuyện này. Nhà họ Diệp đang ngầm tính toán hối thúc tôi về nhà. Ba à, chúng con có đi cũng chẳng ít gì đâu. Không phải là em ấy không muốn chị về, chỉ là cái nhà này đối với chị mà nói chẳng khác nào hang hùm miệng rắn. Chị ở bên ngoài còn tốt hơn là về nhà. Trong nhà còn chẳng có phòng cho chị ấy có về cũng không có chỗ ở. Sao lại không có chứ? Đợi nó về, tôi sẽ mua một cái giường tầng để nó ngủ chung phòng với Tiểu Hàm. Con không muốn ở chung phòng với đồ nhà quê đó đâu. Quần áo trên người Diệp Linh Thần chẳng khác gì mấy chiếc tất thối, toàn là một mùi hôi hám. Nếu để quần áo của con chung tủ với nó, chắc chắn quần áo của con cũng sẽ bị ám mùi hôi. Như vậy thì sao con mặc được nữa? Việc gì phải rắc rối như vậy? Chẳng phải ban công cũng coi như một căn phòng riêng sao? Nhìn xem, chỗ này vừa đủ đặt một chiếc giường nhỏ, ở đây kê thêm cái bàn học, đặt thêm cái ghế. Chẳng phải tốt hơn là chen chúc với Tiểu Hàm sao? Có thể đặt một chiếc giường đơn vào đó, rồi ra chợ đồ cũ mua cái bàn học. Rèm cửa thì dùng cái bộ ở phòng thuê của Tiểu Trần ấy. Ban công dầm mưa dãi nắng, mùa hè thì nóng, mùa đông thì lạnh. Làm sao mà ở được chứ? Đúng vậy, căn phòng này tốt biết bao. Chị mà biết chắc chắn sẽ vui lắm. Tốt như vậy sao em không dọn vào đó mà ở? Nhưng phòng ngủ lại cho chị đi, con sẵn lòng. Chỉ cần chị về, con có thể dọn ra ban công ở. Tiểu Hàm sắp thi đại học rồi, phải tập trung tinh thần vào việc học hành. Dọn đi dọn lại rắc rối lắm. Được rồi, chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Dù sao trong nhà cũng đã có chỗ cho nó rồi. Lát nữa ăn cơm xong hai đứa qua đó đi. Tiểu Bắc, em nói xem liệu chị có lời chúng ta đi không? Trước đây chúng ta từng mắng chị ấy. Đúng vậy, trước đây ở dưới quê, chị ấy đã đối xử với chúng ta tốt như trước đây mỗi năm bà nội đón sinh nhật, Diệp Chính Hoa chỉ đưa hai anh em họ về. Diệp Linh Thần thấy họ đến thì vô cùng mừng rỡ, dẫn họ lên núi xuống sông bắt cá tôm để dành tất cả những thứ tốt nhất cho họ. Nghĩ đến những điều này, trong lòng Diệp Lâm Bắc dâng lên một nỗi xót xa. Chúng ta phải đối xử tốt với chị ấy hơn, hứa là sau này sẽ luôn tốt với chị ấy. Biết đâu chị ấy sẽ bằng lòng tha thứ cho chúng ta. Được, vậy ăn trưa xong chúng ta đi luôn. Nhớ đi tìm chị của hai đứa, nói chuyện tử tế với nó nhé. Tiểu Bắc đợi chút, em nói cho hai anh biết, tính khí của chị họ không tốt đâu. Hai anh phải nói chuyện nhẹ nhàng với chị ấy. Nếu chị ấy có giận thì hai anh cứ thuận theo một chút, đừng có chấp nhặt với chị ấy. Hai người họ trả lời qua loa vài câu, kiểu như xoay người định đi. Tiểu Bắc, nói với chị con, dọn đi rồi thì nhớ đòi lại tiền thuê nhà, không thể để người ngoài hưởng lợi được. Biết rồi. Hai người họ đi đến khu ký túc xá, tìm đến phòng của Diệp Linh Thần. Gõ cửa hồi lâu nhưng không ai thưa. Hai cậu tìm ai thế? Di ơi, chúng cháu tìm Diệp Linh Thần. Chúng cháu là em trai chị ấy. Cô ấy đi ra ngoài rồi, không có ở nhà. Không có nhà. Hai anh em đi ra phía ngoài khu ký túc xá, ngồi bên lề đường đợi trong buồn chán. Anh xem kìa, người đó sao trông giống chị vậy? Diệp Lâm Nam nhìn theo hướng mắt cậu ấy. Cô gái này trông giống hệt chị gái Diệp Linh Thần của họ, nhưng cách ăn mặc thì lại một trời một vực. Cả hai đều không dám nhận người. Đây có đúng là bà chị nhà quê cục mịch đó không? Chắc là không phải đâu. Cô gái đó càng lúc càng đi đến gần. Cô thấy bước chân của hai người chậm lại. Nếu mày nhìn chằm chằm họ, Diệp Lâm Bắc có thể khẳng định đây chính là chị của họ, Diệp Linh Thần. Chị về rồi à? Chị, tiền bố đưa cho chị đều đem đi trình diện hết rồi sao? Tôi thích thế đấy, không được sao? Chị, dĩ nhiên là được chứ. Chị của thật nên sắm thêm vài bộ quần áo mới. Chị, em không phải đang trách chị đâu. Em chỉ lo chị không còn tiền thì sống thế nào thôi. Chị, về nhà với tụi em đi. Tụi em đến để đón chị đây. Chị, bố mẹ nhớ chị lắm. Mẹ còn đặc biệt dọn trống ban công để làm phòng cho chị đấy. Sau này chị sẽ có phòng riêng của mình rồi. Diệp Linh Thần lúc trước chỉ im lặng nhìn họ mà không nói lời nào. Nghe thấy câu này, đột nhiên cô cười lạnh một tiếng. Ban công à, phải rồi. Có giường, có bàn học, vẫn là rất tốt nhỉ. Tốt như vậy sao các người không đến đó mà ở? Sao có thể chứ? Căn phòng nhỏ như vậy sao tụi em ở được? Cậu ta vừa thốt ra lời đó đã cảm thấy không ổn, ngay lập tức im bặt. Lâm Nam cúi thấp đầu. Đối với các người thì không thể ngủ được, còn đối với tôi thì lại là tốt sao? Chị à, chỉ cần chị chịu quay về, tụi em chắc chắn sẽ bảo chị Hàm dọn ra ngoài, để chị ngủ trong phòng ngủ, để chị ấy ra ban công ở. Bây giờ tôi có phòng riêng độc lập, có thịt ăn, có quần áo mới mặc. Ngược lại là các người đấy, ở nhà bao lâu rồi chưa được ăn thịt, bao lâu rồi chưa mua quần áo. Đừng khuyên nữa, tôi không về đâu. Các người cũng đừng đến đây nữa. Diệp Lâm Nam nhìn theo bóng lưng cô, đột nhiên ngẩn người ra. Đúng vậy, cuộc sống bây giờ của chị ấy tốt hơn ở nhà nhiều. Hai người càng nghĩ càng thấy hối hận. Hôm nay thật sự không nên đồng ý đến khuyên Diệp Linh Thần quay về. Cô ơi, sắp đến giờ chị ấy học thêm rồi, để cháu đến trường tìm chị ấy nhé. Đợi cháu khuyên nhủ chị ấy xem sao. Đích thân đưa nó về. Tiểu Hàm, vẫn là cháu hiểu chuyện nhất. Nó đã đối xử với cháu như vậy rồi, mà cháu vẫn còn nói tốt cho nó. Không giống như cái đồ vô ơn bạc nghĩa kia, nuôi nó bao nhiêu năm nay, chẳng có lấy một chút lương tâm, ngược lại còn quay lại cản chúng ta. Ông Diệp, ông cứ yên tâm đi.
Chỉ cần ông không đưa tiền cho nó nữa, không quá 2 ngày nó chắc chắn sẽ lủi thủi quay về thôi. Thời gian này cứ để nó ở bên ngoài chịu khổ một chút. Được, cứ để nó nếm mùi cực khổ lần nữa. Đợi đến khi hết tiền rồi sẽ biết đường quay về cầu xin chúng ta thôi. Thời gian trôi qua nhanh chóng, ngày học thêm của lớp chọn cuối cùng cũng đến. Khi Diệp Linh Thần đi tới cổng trường, liền nhìn thấy nhóm người Mạnh Tử Hàm. Cách họ không xa là Phùng Lâm Lâm, Lâm Tiểu Quyên và vài bạn nữ khác. Linh Thần, tớ còn đang định đi đón cậu đây. Không ngờ cậu đã đến rồi. Lớp học ở tầng 3, tớ dẫn cậu lên nhé. Cảm ơn cậu nhé Lâm Lâm. Đừng khách sáo, đây là Tôn Thiến, đây là Chu Lôi, đây là Ngô Lệ Na. Các cậu ấy đều ở khu ký túc xá, cùng một lớp với chúng ta. Diệp Linh Thần, chào cậu nhé. Tôn Thiến, Chu Lôi và Ngô Lệ Na đều nhiệt tình chào hỏi Diệp Linh Thần. Họ đều đã nghe nói về chuyện của Diệp Linh Thần nên rất đồng cảm với những gì cô ấy đã trải qua. Đồng thời cũng khâm phục lòng dũng cảm và quyết tâm của cô ấy. Dù sao thì ở thời đại bây giờ, một cô gái dám đứng lên chống lại quyền uy của cha mẹ, tự mình dọn ra ngoài sống. Điều này cần rất nhiều dũng khí. Quần áo của cậu đẹp thật đấy. Cảm ơn cậu, đây là đồ hiệu nên chắc chắn là đắt lắm. Cũng may là tớ đã tìm được một công việc làm thêm, nên có tiền lương rồi. Linh Thần cậu giỏi quá đi. Cậu đã có thể tự mình nuôi sống bản thân rồi, lại còn có thể mua quần áo đẹp nữa. Thật là đáng nể quá. Đương nhiên rồi, Linh Thần nhà người ta mà. Hiện tại mỗi một đồng tiêu xài đều là tự mình kiếm được, không giống như ai đó chiếm đoạt nhà của người khác, thản nhiên làm kẻ ăn bám. Câu nói này rõ ràng là để cho Mạnh Tử Hàm đang đi sau bọn họ nghe thấy. Mạnh Tử Hàm lúc đầu còn tưởng bộ quần áo này là Diệp Chính Hoa lén mua cho Diệp Linh Thần, đang tính toán làm sao để Mạnh Tuyết Vân đi đòi lại. Bây giờ lại nghe nói bộ đồ này là do Diệp Linh Thần tự đi làm kiếm tiền mua. Diệp Linh Thần vậy mà đã đi làm rồi. Nếu Diệp Linh Thần không dọn đi, tiền kiếm được và bộ đồ này đều sẽ là của mình. Mình mặc vào chắc chắn sẽ đẹp hơn Diệp Linh Thần. Không được, mình nhất định phải tìm cách lấy lại tất cả đống đồ này. Cố Nhất Phi thấy Mạnh Tử Hàm nhìn chằm chằm Diệp Linh Thần, tưởng rằng cô ta bị lời của Lâm Tiểu Quyên làm tổn thương lòng tự trọng. Bác sĩ liền an ủi cô ta. Tử Hàm, đừng nghe cô ta nói bậy. Nhiệm vụ chính của em bây giờ là học tập. Đừng suy nghĩ nhiều quá, đợi em đỗ đại học là tốt rồi. Khi cả nhóm bước vào trường, thời gian vừa quá 7 giờ, còn 10 phút nữa mới đến giờ lên lớp. Đi thôi, chị đưa em đi tìm giáo viên chủ nhiệm. Tiểu Kiệt, các em về lớp trước đi. Thầy Mã đã sớm nghe nói trong lớp sẽ có một học sinh mới chuyển đến có thành tích, nên khi thấy Diệp Linh Thần cũng không thấy lạ, chỉ đơn giản hỏi qua một vài thông tin cơ bản, rồi đưa cô ấy đến lớp học. Diệp Linh Thần rất tự nhiên thực hiện phần giới thiệu bản thân. Bên cạnh bạn Thẩm Ngạn Lâm vẫn còn chỗ trống. Em cứ ngồi đó trước đi. Chỗ ngồi lớp ta là xoay vòng, mỗi tuần thay đổi một lần. Tuần sau em sẽ ngồi hàng đầu. Giờ tạm thời chịu thiệt ngồi phía sau chắc không ảnh hưởng học tập chứ? Dạ không ạ. Cô ấy cảm thấy cách thay đổi chỗ ngồi này khá công bằng, sẽ không để học sinh ngồi mãi ở phía trên hay phía dưới. Ai cũng có cơ hội được ngồi vị trí tốt. Thầy Mã dặn dò mọi người tập trung tự học buổi sáng, rồi rời khỏi lớp. Diệp Linh Thần đối với những lời bàn tán và ánh mắt xung quanh xem như không thấy. Cô lấy cuốn bài tập mới mua từ trong cặp ra, mở ra và bắt đầu làm bài. Giờ tự học sáng nhanh chóng kết thúc. Lớp học đang yên tĩnh bỗng trở nên ồn ào. Tiểu Trần, sao cậu lại bị xếp ngồi cạnh cô ta vậy? Thế này thì biết làm sao đây? Mê Mưng, sao có vấn đề gì không? Có lẽ cậu chưa biết, cô ta là thành phần cá biệt nổi tiếng trong trường đấy. Cậy mình học giỏi nên chẳng coi ai ra gì. Suốt ngày không đánh nhau thì cũng trốn học. Đúng là vô pháp vô thiên. Phùng Linh Linh, lần sau khi bàn tán về người khác, làm ơn hãy nói nhỏ tiếng lại một chút.